Chào các bạn, video này mình sẽ chỉ cho các bạn cách thêm sticker trên Zalo để cuộc trò chuyện thú vị hơn. Đầu tiên các bạn mở ứng dụng Zalo lên và chọn tin nhắn bất kỳ, sau đó các bạn nhấn vào biểu tượng mặt cười, và nhấn vào dấu cộng to đùng ở dưới màn hình. Bước tiếp theo các bạn chọn những bộ sticker Qfo Myque và nhấn tải về. Cuối cùng các bạn chỉ cần nhấn vào biểu tượng mặt cười và sticker của các bạn sẽ hiện ra, chọn sticker cute để gửi nhé. Video của mình kết thúc tại đây, hẹn gặp lại các bạn ở các video sau.